Hello, xin chào các bạn. Sau một khoảng thời gian mình không có ra clip hướng dẫn về resin thì xin các bạn thông cảm cho mình ha. Tại thời gian qua thì nói chung công việc của mình vừa mới quay lại công việc nên cái thời gian của mình rảnh để mình có thể làm được những cái món đồ handmade về resin thì nó cũng không có nhiều, nên mong các bạn thông cảm, và đặc biệt là những cái bạn đã đăng ký kênh của mình và đã theo dõi một vài clip về resin của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình và ủng hộ tinh thần cho mình để mình có thể tiếp tục chia sẻ về cái kinh nghiệm về resin, về một số những cái đồ handmade. Thì thời gian tới mình sẽ cố gắng sắp xếp để có thể ra được nhiều clip chia sẻ hơn về resin đến với các bạn. Thì mong các bạn tiếp tục ủng hộ tinh thần cho mình nhé. Thì hôm nay thì mình cũng làm về một cái sản phẩm mà mình trước đây mình đã từng làm, và các bạn biết tới mình qua cái sản phẩm này. Thì cái đó là cái mình sẽ làm lại một bộ sản phẩm keycap resin, nhưng mà lần này là mình sẽ sử dụng màu resin màu cồn để tạo hiệu ứng màu loang, để coi cái sản phẩm của mình có được giống như cái sản phẩm trên Shopee không á. Thì hôm nay thì mình cũng sử dụng cái resin, cái loại này là loại resin mới, cũng không phải là mới nhưng mà là cái chai chiết loại mới, dung tích nhỏ hơn so với loại 1 lít của Trường Thịnh FLC. Thì loại mình hiện tại mình đang sử dụng ở đây thì vẫn là khuôn keycap cá coi. Khuôn mình ở đây mình có 3 bộ keycap cá coi ha các bạn ha. Bây giờ mình sẽ decor gồm là có hoa khô ha, đây có hoa khô ha. Màu mình sẽ sử dụng màu của bên Trường Thịnh luôn nha các bạn, màu pha dành cho resin á. Thì ngoài ra cái màu hôm nay mình sử dụng đó chính là màu cồn ha. Cái màu cồn nó sẽ cho cái hiệu ứng là màu resin nó dạng như màu chảy xuống nên nó kéo sợi á. Thì mình sẽ sử dụng màu trắng pha với lại màu loại dành pha bên resin để nó tạo hiệu ứng. Thì để tạo hiệu ứng cái kéo sợi đó thì các bạn nên sử dụng màu trắng nha. Còn thì, cái vấn đề pha resin thì cũng giống như lần trước thôi. Thì các bạn, nếu như các bạn có cân điện tử thì các bạn sẽ cứ chia theo tỷ lệ thành phần pha. Tức là nếu như các bạn không có cân điện tử thì mình sẽ có một tip hướng dẫn các bạn, bắt các bạn sử dụng cái ống hút như mình nè. Cái ống rút này thì nói chung thì xài cũng được thôi, nhưng mà nó cái tỷ lệ pha thì nó cũng sẽ không có chính xác lắm. Nếu như các bạn sử dụng cái dòng keo nó trôi nổi trên thị trường á, thì có khả năng á, là cái tỷ lệ pha của nó sẽ bị lệch và nó sẽ không có dạng như là resin của mình, nó sẽ không có đông cứng được. Các bạn rút thì các bạn cứ rút theo tỷ lệ 3:1 thôi, 1 phần chất làm đông và 3 phần keo ha. Để tạo hiệu ứng lấp lánh thì mình sẽ cho thêm ít bột nhũ nha các bạn, một ít thôi chứ đừng sử dụng nhiều quá thì bột nhũ nhiều quá thì nó sẽ cản, nó không thấy được cái decor của cái cá coi, nó sẽ không có thấy rõ. Rồi các bạn sẽ quấy đều lên. Ở đây là hiện tại là mình sẽ đổ trước cái phần đáy keycap trước ha. Mình chưa có đổ hết hoàn toàn keycap nên mình sẽ sử dụng một ít thôi chứ mình không có sử dụng nhiều resin lắm ha. Ở đây mình lưu ý luôn là nếu như các bạn sử dụng resin epoxy, cái keo mà loại tốt á,
thì cái tỷ lệ thành phần pha á, ít thì nó vẫn được nha, nó không có bị dạng như là nó không đông. Chủ yếu là các bạn là khuấy cho nó kỹ, hơi lâu tí xíu thôi, để cho chất A và chất B á, nó được hòa tan với nhau đều á, tại vì nó sẽ đông. Nhưng mà nếu mà các bạn sử dụng những keo mà trôi nổi á, khả năng pha ít là nó sẽ không có đông nhiều nha, tại vì cái này là mình đã test rồi. Bất cứ bạn mua resin ở đâu á, trước hết là các bạn sẽ đổ test một lần đầu trước để coi cái đặc tính của resin của mình như thế nào ha. Rồi bây giờ tới tiếp tục là phần cá coi. Thì cá coi thì mình muốn làm nhanh thì mình sử dụng resin UV ha. Thì các bạn nếu mà các bạn không có resin UV thì các bạn sử dụng resin 31 cũng được, nhưng mà cái thời gian của mình thì nó phải chờ hơi lâu tí xíu đó. Nếu mà resin UV thì nó sẽ lẹ hơn, tại vì cái này mình sử dụng là mình đổ một lớp mỏng thôi nên mình sử dụng UV cho nó lẹ. Rồi cách pha, rồi cách đổ resin thì cái clip trước mình đã có hướng dẫn hết rồi, thì cái này mình chỉ có nói sơ qua lại thôi ha. Đó, từ cách pha đó y chang vậy thôi. Phần tô màu thì mình sử dụng màu tô nhựa thôi, không có phải màu gì đâu, vẫn là màu để mình sơn mô hình đó. Rồi ok, sau một ngày á, thì cái khuôn mặt đáy của mình nó đã khô cứng rồi. Bắt đầu mình sẽ đề co ha. Các bạn sẽ sắp xếp, và ở đây mình sẽ sử dụng cái resin UV và một chút màu để cho nó tiệp với cái màu đáy. Thì cái mục đích của mình đó, mà tại sao là mình sử dụng resin UV nhưng mà mình không đổ vào một lượt á, như hồi nãy mình có nói á, là mục đích là mình sẽ cố định con cá coi và mấy cái hoa khô lại, để khi mà mình đổ cái resin 31 vô thì nó sẽ không có bị nổi lên trên. Sẽ sử dụng một đèn UV. Cái đèn UV này mình chế từ cái đèn UV của hồ cá. Ai mà sử dụng đèn UV mà để diệt rêu ở bên hồ cá kiển thì có thể mua cái bóng loại này rồi các bạn gắn vô cái đế như mình. Sau khi mà chiếu UV thì nó sẽ cứng lại, thì cái cá coi với lại mấy cái hoa khô nó sẽ được cố định ha. Bây giờ mình sẽ pha keo 31 ha. Mình cũng sẽ cho màu ha. Cái lưu ý là màu này các bạn bỏ một ít thôi chứ đừng bỏ nhiều nha, bỏ nhiều quá thì màu nó sẽ lên rất là đậm.
Bây giờ mình sẽ tạo hiệu ứng kéo sợi ha. Thì cái này mình cũng đây là lần đầu tiên mình sử dụng cái màu cồn này, thì không biết thì nó có kéo được sợi hay không. Tại vì mình cũng có tham khảo một số bài viết đó, thì cái màu cồn, nếu hiện tại là cái màu cồn mình đang xài một màu cồn của Trung Quốc đó, thì khả năng cao là nó sẽ không có kéo sợi nhiều. Tại vì do hàng mình đặt từ trước rồi, bây giờ thì mình mới có thời gian mình sử dụng, nên mình cũng muốn thử coi là nó có tạo được cái hiệu ứng kéo sợi hay không. Thì mình cứ thử thôi. Thì ở đây mình sẽ cho màu ha, các bạn cho như vậy ha, nó cứ chấm từng giọt thôi chứ đừng có đổ hết vô nha. Rồi sau đó là sử dụng màu cồn là màu trắng nha các bạn. Đó, màu nó loang ra nè các bạn, không, cái màu cồn bắt đầu nó loang ra rồi ha. Mình sẽ sử dụng đầu tâm là mình sẽ di đều cái ra màu đó ra, nhớ là nhẹ thôi, và cái cũng không các bạn không nên làm mạnh quá ha. Mình chỉ là mình đẩy cái màu nó đều ra thôi. Rồi ok, bây giờ mình sẽ đậy nắp lại. Nhớ canh chỉnh cái phần này, là mình nhớ canh chỉnh nha, cho cái đáy của nó nằm ở giữa nha. Nếu như các bạn để lệch á, thì khi mà khui khuôn ra nó sẽ bị lệch keycap. Thì khi mà lắp vô bàn phím thì nó bị cái keycap mình nó sẽ bị lệch nha các bạn. Nên cái phần bước cuối cùng là rất là để ý giùm mình ha. Rồi ok, thì sau một ngày keycap của mình nó khô rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ ra nha. Các bạn lưu ý khi gỡ cái này nè, các bạn thấy cái resin bên ngoài, cái resin dư nó chảy ra bên ngoài nó rất là nhiều, và hiện tại nó bám vô cái khuôn rất là cứng nha. Các bạn nên gỡ từ từ thôi, mặc dù khuôn silicon thì nó không có bám, nhưng mà khi mà các bạn đổ cái resin này á, là nó sẽ ra phản ứng là sinh nhiệt, nên đổ càng nhiều á, thì về sau á, cái silicon của mình nó sẽ bắt đầu nó bị dạng như là nó bị ăn mòn, nó thoái hóa nhiều quá, thì cái resin nó sẽ ăn vô khuôn rất là nhiều, và khi đó các bạn gỡ ra là có khả năng là nó bị tét khuôn. Thì cái này mình cũng đổ 2-3 lần rồi, bắt đầu cái khuôn mình đang bị ăn, có cái lớp trán bên ngoài, trán gương bên ngoài á, thì nó cũng mòn gần hết rồi. Nên bây giờ mình gỡ ra nhiều khi á, là nó dính rất là chắc, resin nó dính với là khuôn silicon rất là chắc, nên các bạn gỡ ra từ từ thôi, đừng có dùng lực nhiều quá các bạn gỡ ra một cái là nó sẽ rách cái khuôn silicon. Cái màu của mình nó không kéo sợi nha các bạn, nó chỉ lan ở phía trên bề mặt thôi, chứ nó không có kéo sợi xuống ha. Nói chung thì nó cũng hơi fail, nhưng mà tính ra thì nó cũng không đến nổi lắm, nó vẫn đẹp nha các bạn. Đây, sau khi cắt ra mình cho các bạn coi nè, nó sẽ không có kéo sợi xuống, mà nó chỉ loang ở trên bề mặt thôi, nó không có kéo một sợi dài xuống. Nhưng mà nếu mà cái này mình gọi là version 2 đi, cái keycap version 2 này nó màu nó lên rất là đẹp, nó giống như một cái nền rêu phía dưới đó các bạn ha. Ok, chúc các bạn thành công nha. Thì sắp tới mình sẽ cố gắng ra nhiều clip hơn, thì mong các bạn tiếp tục ủng hộ mình trong thời gian tới. Xin chào các bạn.